nhớ rồi mà mình lúc Tết chơi mà mình nhớ tìm lo Tết nè mà mình chỉ tao trong lý ít cho nó mà mình ni một quả tê quả lia theo tàu mà nó theo tàu không được nè mà mình nhớ tìm lo Tết mà mình ni một quả mỏ gì mỏ mua gì theo tàu không được nè trong lý ít cho nó theo mà mình dù bùa theo mà mình dù cái theo dù nhu theo mà mình cũng mua tàu giả theo mà mình mua té mà mình tàu một cái tàu xứ mà mình chỉ tàu cho lẩu đi cho nó mà mình nhớ nó tàu chỉ tàu nó cá chỉ tàu lá rong mà mình giờ nhỉ mà mình nhớ nó work hard mà mình đi work nhớ nó 12 hours per day mà mình đi nhớ nó qua chua nhà thầu mà mình mua cỏ xong đó mà mình từ giờ mua bữa cái cũng mua rau mà lunch breakfast đâu mà mình cho đã đi nó là cho cụ nhẹ thế cụ xí nó là cụ từ bao hoa lần tao là dạ cụ lo gì cụ mua nhó rạ rung gì cụ to mua tao mua khổng thia của tao mua nhớ hồng trung đó là của nhớ về tao xia thì của chỉ mua nhận nó cái chân trên tao thì của thế li chỉ bao đợt tao về chơi thì của khe tao nè hạt tia tao của cho mình nhỏ hạt tia còn là cái chữ tao sẽ cần tới còn thắt chặt những lý của nhớ tiền lo của nè của chị rất là nhiều của nè của chị lấy chỉ mua nó chỉ mua nè của nè thế của chị lấy cái khứ hen theo tàu nó theo tàu nè giờ chủ ô tê chủ ô lia theo tàu nó theo tàu nè của nè của chị lấy chỉ rất khứ bé cũng mua nhu mua từ bé cũng mua nặng bé mua áo chống thế thì bé ni tàu khứ bé cầm du li đầu nàng gồm bé cho tùm bùa thế bé theo tàu nó thì bé nhá tìm lo tê mà bé chỉ tàu mua ta la mà bé giờ nó gai là bé chủ tàu du cái du bùa bé nhá chỉ chế cắn thế giờ chế giờ nhỉ bó bé tao xé xứ thì nó là bé theo liền vì là nhá cho hồn trong chị bé nhá hồn trong chị bé theo lo thì bé theo này ở nhà bay ở nhà chị thì theo tôi đâu tới chờ nó tà lời chị liên đạo sư